Chúng ta biết là Việt Nam đã phát động một chương trình rất đặc biệt, nghe tên đã thấy tình cảm rồi. 65 năm nghĩa tình Việt Nam-Cuba và rất nhiều người ủng hộ Cuba. Ý tưởng là hai nước đã gắn bó 65 năm thì trong 65 ngày chúng ta sẽ quyên góp được 65 tỷ đồng tặng nhân dân Cuba. Nhưng con số đã vượt xa kỳ vọng. Người Việt Nam rất hào phóng với nhân dân Cuba. Chỉ trong một thời gian ngắn, số tiền quyên góp đã vượt qua những mục tiêu ban đầu. Và tính đến ngày 1 tháng 9 năm 2025, Việt Nam đã quyên góp được gần 400 tỷ đồng. Chúng ta cũng đã trao tặng đợt 1 cho Cuba gần 400 tỷ đồng. Không chỉ có tiền, Việt Nam còn tặng thêm gạo, chia sẻ đúng ý nghĩa. Cuba thiếu gì thì Việt Nam chia sẻ cái đó. Và đây mới chỉ là trao tặng đợt 1, số tiền quyên góp tính đến ngày 1 tháng 9. Câu hỏi được đặt ra là Cuba sẽ dùng tiền quyên góp từ Việt Nam cho việc gì? Đây là một câu hỏi rất là thú vị và câu trả lời đến từ người trong cuộc. Trong chuyến thăm Việt Nam vào đầu tháng 10 năm 2025, ông Chủ tịch Quốc hội Cuba đã xúc động nói rằng một phần số tiền quyên góp từ Việt Nam được dùng để giải quyết vấn đề cấp bách nhất của Cuba. Mà vấn đề cấp bách nhất của Cuba bây giờ đó chính là tình trạng thiếu điện. Cuba dùng khoản tiền đó để mua sắm thiết bị cho hệ thống truyền tải và phân phối điện, những thứ như là dây dẫn, máy biến áp, tụ điện, linh kiện bảo trì, vân vân và vân vân. Những cái món này nghe có vẻ rất là kỹ thuật nhưng thực chất chúng rất là gần gũi và chúng chính là xương sống giúp dòng điện chạy đi khắp đất nước Cuba. Vì cấm vận tài chính, Cuba khó nhập được linh kiện từ phương Tây. Thế nên khoản tiền từ Việt Nam chẳng khác nào cứu cánh giúp Cuba sửa lại mạng lưới điện quốc gia đang rệu rã. Như vậy là số tiền từ Việt Nam đã được sử dụng một cách rất là ý nghĩa, đúng vào cái phần mà Cuba bây giờ đang thiếu và đang yếu nhất. Không chỉ dừng lại ở việc hỗ trợ hạ tầng điện quốc gia, Việt Nam còn mang đến Cuba một chương trình ý nghĩa khác mang tên Mặt trời xuyên biên giới do thành phố Hồ Chí Minh phát động. Mục tiêu của chương trình này là xây dựng hệ thống điện mặt trời cho các trường tiểu học vùng sâu, vùng xa ở Cuba, nơi trẻ em vẫn phải học trong ánh sáng leo lét vì lưới điện yếu hoặc chập chờn. Và ngay khi chương trình phát động thì Tổng công ty Điện lực thành phố Hồ Chí Minh đã đóng góp 200 triệu đồng đầu tiên để lắp đặt những tấm pin mặt trời đầu tiên trên đất nước Cuba. Cái tên mặt trời xuyên biên giới nghe thực sự đẹp. Nó vừa mang ý nghĩa biểu tượng, vừa là hiện thực. Ánh sáng từ Việt Nam đang chiếu sang bên kia của bán cầu, len lỏi vào từng lớp học nhỏ bé nơi quốc đảo xa xôi ấy. Nếu bạn từng ủng hộ Cuba hoặc không từng ủng hộ Cuba thì bạn chắc chắn cũng sẽ rất quan tâm. Vì sao Cuba lại dùng số tiền đó để mà sử dụng cho mạng lưới điện? Và đây chính là thực trạng ở Cuba về điện. Mất điện ở Cuba bây giờ giống như chuyện cơm bữa, có ngày mất 4 tiếng, có hôm thì 8 tiếng, thậm chí có những lúc cả nước chìm trong bóng tối. Người dân đã quen với cảnh đèn tắt, tủ lạnh ngừng chạy, quạt dừng chạy và chỉ có tiếng muỗi vo ve trong những căn nhà oi bức cũ kỹ. Thế nhưng điều khiến người ta băn khoăn là tại sao một đất nước có tài nguyên, có nắng, có gió như Cuba lại thiếu điện đến như vậy? Và vì sao họ không phát triển được ngành điện để người dân khỏi phải sống trong cảnh thiếu điện? Câu chuyện mất điện ở Cuba không phải là một hiện tượng gần đây mà bây giờ đã trở thành một đặc sản. Trong năm 2024 và 2025, hệ thống điện quốc gia của Cuba đã ít nhất 4 lần sập hoàn toàn, tức là mất điện trên phạm vi toàn quốc. Có những nhà máy lớn như là Antonio Guterres, vốn là trái tim của lưới điện Cuba, đã nhiều lần ngừng hoạt động vì hỏng hóc. Mỗi lần như vậy thì cả đất nước Cuba sẽ tối thui, từ thủ đô Havana cho đến các tỉnh xa, không một ngọn đèn sáng. Người dân Cuba đã phải học cách sống cùng bóng tối. Ở nhiều khu phố, họ tự tổ chức sinh hoạt ban đêm bằng đèn dầu hoặc đợi đến khi có điện trở lại để nấu ăn, giặt quần áo và bơm nước. Tủ lạnh không chạy nên thức ăn nhanh chóng bị hỏng trong cái nóng ẩm của vùng nhiệt đới. Trẻ con học bài bằng ánh nến, ánh đèn. Người lớn thì mồ hôi nhễ nhại vì không có quạt và tất nhiên điều hòa là một thứ quá xa xỉ ngay cả khi có điện. Còn những người làm nhà hàng, quán ăn thì chỉ biết than trời vì mất điện thì chẳng có khách du lịch nào cả, dù lượng khách cũng đã ít rồi. Cảnh tượng ấy nghe buồn cười nhưng với người dân Cuba, nó là nỗi khổ dai dẳng suốt nhiều năm. Thậm chí có người còn nói đùa mà chua chát rằng mất điện ở Cuba thì không cần phải dự báo, không cần phải thông báo bởi vì hôm nào cũng mất điện. Căn nguyên đầu tiên của vấn đề thiếu điện và mất điện nằm chính ở hệ thống điện của Cuba. Hầu hết các nhà máy điện của nước này được xây dựng từ thời Liên Xô viện trợ, tức là cách đây cả 40 năm. Từ tuốc bin, nồi hơi, đường dây đến trạm biến áp, tất cả đều đã xuống cấp nặng nề. Có những nhà máy mà chỉ cần một con ốc mất đi thì cũng không có phụ tùng thay mà phải dừng cả tuần. Nói để thấy cái tình trạng Cuba bây giờ vất vả đến mức nào. Việc bảo trì gần như bị bỏ quên trong nhiều năm.
Vì đơn giản không phải là Cuba không muốn mà là Cuba không có tiền. Và cái khoản tiền từ Việt Nam viện trợ sang sẽ giúp một phần Cuba cái chỗ này. Sau khi Liên Xô sụp đổ vào năm 1991, nguồn viện trợ và linh kiện gần như là bị cắt đứt. Cuba bắt đầu phải xoay sở với chính mình, nhưng với một nền kinh tế nhỏ, lạm phát cao, thu nhập thấp, họ không thể chi hàng tỷ đô để đại tu lại toàn bộ ngành điện. Kết quả là những nhà máy cứ gồng mình vận hành với hiệu suất thì thấp, tổn thất thì cao. Chỉ cần một lỗi nhỏ, sự cố dây chuyền sẽ khiến cả hệ thống đổ sập xuống. Vì vậy, mất điện toàn quốc ở Cuba không phải là hiếm mà là một chuyện rất thường xuyên. Và Cuba thì họ không có nhiều thủy điện như Việt Nam mà họ chủ yếu dùng nhiệt điện. Đây tiếp tục là một vấn đề khiến cho hệ thống điện của nước này khó hồi phục, tức là đốt dầu để mà tạo ra điện. Nhưng khổ nỗi, dầu lại là thứ mà họ không có đủ. Trước đây thì Cuba có một người anh em rất tốt, đó là Venezuela. Venezuela viện trợ hàng trăm nghìn thùng dầu mỗi tháng theo chương trình đổi dầu lấy bác sĩ. Thế nhưng bây giờ Venezuela có khi còn khổ hơn cả Cuba, rơi vào khủng hoảng kinh tế và dòng viện trợ đó đã bị cạn kiệt. Cuba chỉ có một ít dầu ở trong nước nhưng mà chất lượng thì kém, chứa nhiều lưu huỳnh và tạp chất. Nếu mà đem đốt trực tiếp sẽ làm hỏng thiết bị ngay, khiến máy móc càng nhanh xuống cấp. Trong khi đó, việc nhập dầu từ nước ngoài lại khó vì lệnh cấm vận của Mỹ. Các công ty vận tải sợ bị Mỹ phạt và tất nhiên là họ không dám chuyển dầu đến Cuba. Ngoài chuyện mua dầu thì cũng khó bởi vì Cuba bị chặn khỏi hệ thống thanh toán quốc tế. Thế là có nhà máy, có người vận hành nhưng mà không có gì để mà chạy. Nhiều lúc chính phủ Cuba buộc phải chia ca cho từng khu vực dùng điện vài giờ mỗi ngày rồi tắt để tiết kiệm dầu. Người dân gọi vui đây là điện luân phiên, còn báo chí thì nói thẳng là điện đang quý như vàng tại Cuba. Nói về những khó khăn của Cuba thì đúng là lệnh cấm vận của Mỹ không chỉ khiến Cuba thiếu dầu mà còn làm tê liệt cả hệ thống tài chính của nước này. Không ngân hàng nào dám giao dịch với Cuba, không công ty nào dám bán thiết bị điện vì sợ bị trừng phạt. Cuba muốn mua tuốc pin từ châu Âu chẳng hạn thì phải đi qua đường vòng, tức là qua nước thứ ba, tốn thêm phí trung gian. Muốn vay vốn đầu tư thì bị từ chối vì rủi ro tài chính. Còn muốn nhập khẩu linh kiện từ Mỹ hay Nhật thì chắc chắn đó chỉ là một giấc mơ. Thế là họ đành loay hoay với những gì còn sót lại từ thời Liên Xô, vừa sửa, vừa chắp, vừa vá. Có thể nói, lệnh cấm vận là nguyên nhân sâu xa khiến Cuba không thể cải thiện được ngành điện. Bởi dù có ý chí, có nhân lực, nhưng nếu không được tiếp cận công nghệ và tài chính quốc tế thì không thể nào xây dựng lại một hệ thống điện hiện đại. Đó là từ con người, còn yếu tố thời tiết cũng có. Cuba nằm ở giữa vùng biển Caribe, nơi mà bão quét qua như cơm bữa. Mỗi cơn bão đi qua đều có thể làm đổ đường dây, làm hỏng trạm biến áp và khiến cả khu vực mất điện hàng tuần. Thậm chí năm 2022, một kho chứa dầu lớn ở Matanzas đã phát nổ sau khi bị sét đánh, thiêu rụi hàng nghìn tấn nhiên liệu dự trữ. Đó là một đòn chí mạng vào hệ thống năng lượng vốn đã mong manh của Cuba. Dầu bị cháy, nhà máy điện phải giảm công suất, kéo theo mất điện diện rộng. Từ đó đến nay, Cuba chưa bao giờ thực sự phục hồi hoàn toàn. Cứ mỗi khi thời tiết xấu, người dân lại lo, không biết bao giờ mới có điện trở lại bởi vì điện đã mất sẵn rồi. Như vậy là cái tình trạng mất điện ở Cuba có thể gói gọn trong 3 chữ. Một là thiếu, hai là yếu và ba là chậm. Thiếu ở đây là thiếu tiền, yếu ở đây là yếu về công nghệ và chậm ở đây là chậm về chuyển đổi. Thiếu điện thì ảnh hưởng đến mọi thứ. Cuộc sống người dân bị đảo lộn. Sinh hoạt phải canh theo giờ có điện, tủ lạnh không giữ được thực phẩm, học sinh phải học bài dưới ánh nến, bệnh viện phải dùng máy phát để mà cứu người. Máy phát thì lại cần nhiên liệu mà nhiên liệu lại khan hiếm nên đôi khi cả bệnh viện cũng tối luôn. Nước sạch cũng phụ thuộc vào điện, mất điện thì bơm nước phải dừng, người dân không có nước để mà sinh hoạt. Thế là ở Cuba, mỗi lần mất điện đồng nghĩa với mất nước luôn, mất cả điều hòa, mất luôn cả ánh sáng, mất luôn cả sự thoải mái tối thiểu. Với doanh nghiệp, mất điện cũng là ác mộng, nhà máy ngừng hoạt động, hàng hóa bị đình trệ, thiệt hại kinh tế tăng. Du khách nước ngoài đến Cuba phàn nàn vì mất điện trong khách sạn, ảnh hưởng đến hình ảnh của đất nước. Và với người dân Cuba, khi cái bụng đói, cái nhà tối thì con người bắt đầu nổi giận. Cái này bạn có thể tìm kiếm chi tiết ở trên Google. Câu chuyện mất điện ở Cuba rõ ràng không chỉ là vấn đề kỹ thuật mà là một bức tranh toàn cảnh về một đất nước bị kìm hãm bởi quá khứ, cấm vận và cả sự bảo thủ trong chính sách. Cuba có con người cần cù, có, họ có nắng, có gió, tất nhiên là có biển cũng có, nhưng thiếu tiền, thiếu công nghệ và thiếu cơ hội để thay đổi. Thế giới ngày hôm nay đã chạy đua công nghệ xanh, trong khi Cuba vẫn vật lộn với những tuốc pin từ thời Liên Xô. Trở lại với câu chuyện số tiền quyên góp của Việt Nam và số tiền đã trao tặng cho Cuba đợt 1 là gần 400 tỷ đồng. Xin được nhắc lại là đợt 1 thôi, tức là vẫn còn những đợt khác. Gần 400 tỷ đồng, nếu tính trên quy mô của một quốc gia mà trao cho Cuba thì đây không phải là con số quá lớn. Nhưng với Cuba thì nó giống như một ngọn đèn giữa đêm tối.
Và Việt Nam ta vẫn hay nói đó là một miếng khi đói bằng một gói khi no. Khoản tiền ấy không chỉ giúp thắp sáng những ngôi nhà mà còn thắp sáng niềm tin rằng giữa thời buổi khó khăn vẫn có những người bạn thật lòng, đó chính là Việt Nam với Cuba. Ở Cuba, người ta gọi Việt Nam là người anh em xa mà gần. Vì Việt Nam, Cuba đã từng sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình. Còn ở Việt Nam thì Cuba thiếu gì, Việt Nam chia sẻ cái đó. Có thể nói là với tất cả những đất nước trên hành tinh này thì với Cuba, Việt Nam vẫn luôn hào phóng nhất vào lúc này. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.